Dạ, con của em là lúc bé sinh ra là bị bẩm sinh, nên lúc 2 tuổi rưỡi thì em đã đi đo thể lực cho bé, là biết bé bị điếc 80 decibel. Và bé bị vậy thì bé không thể giao tiếp được và bé không nghe được những âm thanh, là không nghe được những âm thanh, và không nghe được những cái tiếng động ở bên ngoài nên không nói được. Và em đã giờ bé như vậy thì em rất là khó khăn với bé, vì em cũng đi Okay, cảm ơn. Dạ. Dạ, sau đó là em cố gắng là mua cho bé được một cái máy này đa một, là bé đeo vào lúc 2 tuổi rưỡi, là em cũng đi tới bệnh viện, để cho bé học tập nói, và đeo theo một thời gian ở bệnh viện là khoảng chừng nửa năm là bé theo học. Nhưng mà những bác sĩ nói là vậy, một phần là do một cái máy, nếu như một cái máy một cái máy đây đa một này nó có một cái tần số nhất định, mình không có hiệu chỉnh được lên nữa, nó chỉ nghe được những âm trầm và là những âm trầm thôi, còn âm cao bé không nghe được. Và em cũng dẫn bé đi học nhiều nơi lắm. Một ngày học ở bệnh viện thì một tuần 3 buổi, còn em có cho bé ra ngoài hòa nhập để bé nghe được những âm thanh của những bạn bè trang lứa, lớp trẻ, rồi cho bé nói, bé học thêm cái ngôn ngữ nữa. Nhưng mà bé cũng phát triển được một phần nào, chứ không có thể nào mà nghe được hết những âm thanh mà với máy mà hiện tại bé đang đeo. Sau đó là một thời cho bé học một thời gian là khoảng chừng không nhớ chính xác, là khoảng chừng 3 tuổi. 3 tuổi là em cho bé vào một trường khuyết tật. Trường khuyết tật, trường hiện tại bé đang học là trường Anh Minh, là vì trường đó là nó có một cái chuyên về của các sơ dạy về những bé khuyết tật, về những ngôn ngữ. Nếu như âm nào mà bé không có hiểu, bé không nói được, là sẽ ra dấu bằng cách là múa ra dấu hiệu tay. Dạ. Rồi hiện tại thì mình bé học nay là được lên lớp 1. Hiện tại là học từ lúc 3 tuổi, mà nay là bé được 8 tuổi, là bé đang học chỉ có lớp 1 thôi. Có nghĩa là những con khác trong lớp học này rất là bé. Và cái ý của em là gì? Là bé là học trường khuyết tật này là rất là chậm. 2 năm chỉ có được 1 lớp. Tại vì bé nó không có nghe được nhiều, và nó không có tiếp thu được những cái bài học của cô dạy á, là nên là bé còn rất là chậm, nó không nghe được nhiều, không có tiếp thu được, và cũng đôi lúc những từ được âm trầm thì bé nghe, bé hiểu nhiều, còn những âm cao thì đôi lúc bé không nói được. Cho nên là bé hiện tại bây giờ 8 tuổi mà bé đang học lớp 1 ở trường khuyết tật Anh Minh. Ok. Bye.